Hôm nay mình làm cái video clip này để cho một số anh em ở trên mạng coi, để biết là mình làm nghề sửa chữa đồng hồ. Có nhiều anh em thấy mình đăng nhưng mà nghi ngờ là không phải mình sửa chữa, không dám gửi đồng hồ để mình làm. Vì vậy nay mình làm cái clip này để đăng lên cho anh em là biết là mình làm nghề sửa chữa đồng hồ. Đó, cái phòng làm việc của mình, các loại đồng hồ. Đó, coi là biết đúng mình sửa đồng hồ, chứ nhiều anh em thấy mình đăng nghi ngờ không biết có phải đúng mình sửa đồng hồ không, nên là không dám gửi. Nên mình đăng lên để cho mình quay cái clip này để cho mọi người biết là mình làm nghề sửa đồng hồ. Trong phòng không có gì khác ngoài đồng hồ, chỉ có đồng hồ. Kính thưa các loại đồng hồ. Anh em có nhu cầu sửa đồng hồ thì liên hệ địa chỉ mình là 21 Ngô Thị Thu Minh, phường 2, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Điện thoại là 0917383168, 0902 551855, 0918114427. Mình dùng 3 số, gọi số nào cũng được.